Thưa quý vị, bao gồm 179 người thiệt mạng, người mất tích. Trong đó thì Lào Cai là địa phương thiệt hại nặng nề nhất về người, 72 người thiệt mạng và 111 người mất tích. Nghiêm trọng nhất là trận lũ quét và sạt lở đất tại thôn Làng Ngược, xã Phú Khánh, huyện Bảo Yên. Hiện lực lượng cứu hộ